Không chịu nổi sự chèn ép của cô vợ Hoa Khôi, anh đã nhảy xuống biển giá chết để bỏ trốn. Không ngờ 3 năm sau, 10 nữ chính vì anh mà đồng loạt thác hóa. 8 ngày sau anh sẽ bị tiêu hủy. Chết tiệt, anh liền chạy đi. Đến chỗ cô vợ hiền lành dễ lừa nhất để hồi sinh. Nhưng vừa bước vào bệnh viện của cô ấy, một đôi tay ngọc ngà trắng non đã vòng ra trước mặt anh. Bịt lấy mũi anh lập tức mất đi ý thức. Khi mở mắt ra, anh phát hiện tay chân đều bị xích sắt trói lại. Mình bị bắt cóc rồi. Ây da, đây lại là chuyện tốt chứ. Đợi bọn bắt cóc đi tìm chị gái đòi tiền chuộc là có thể nhân tiện hồi sinh rồi. Giây tiếp theo, bên giường vang lên một giọng nữ lạnh lùng. Anh Thành, em tỉnh rồi à? Anh lập tức sững người. Chết tiệt, giọng nói này sao lại giống Liễu Như Yên điên khùng nhất vậy? Không lẽ là trò giam cầm bệnh hòa? Anh từ từ quay đầu lại, liền nhìn thấy trên đầu vị công chúa dưới thượng lưu hiện lên vầng hắc hóa. Anh lại thở phào nhẹ nhõm, mới 90% thôi. Đây chẳng phải là chưa đầy sao? Anh dùng giọng điệu vô tội cất lời. Chị Như Yên, sao chị biết em ở bệnh viện? Người phụ nữ đối diện kìm nén cảm xúc cuộn trào, nhìn chằm chằm anh một lúc lâu mới lên tiếng. Em đến bệnh viện là để tìm Lâm Hải Nguyệt à? Anh ngoan ngoãn gật đầu. Em đi tìm cô ấy khám bệnh. Không ngờ lời còn chưa dứt, chỉ số hắc hóa của Liễu Như Yên lập tức tăng vọt lên 99%. Em quả nhiên thích cô ta. Vừa về đã vội đi gặp cô ta. Thôi chết rồi, dù sao trước khi giả chết, anh đã nói với cả 10 nữ chính cô ấy là duy nhất của anh. Ai mà biết họ có trao đổi thông tin với nhau không? Nhưng lúc này anh chỉ có thể giải thích. Em không có mà. Liễu Như Yên đã đến trước mặt anh, từng bước áp sát. Hệ thống, mau, để tôi ho ra máu. Anh đành phải sử dụng kỹ năng mới. Vừa mở miệng đã ho dữ dội. Giây tiếp theo, chất lỏng ấm nóng chảy ra từ khóe môi. Chưa đợi anh đưa tay lên lau, anh đã ngất đi. Sau khi tỉnh lại lần nữa, anh bị buộc phải thực hiện một loạt kiểm tra. Cuối cùng báo cáo kết luận. Anh tóm tắt lại. Nguyên nhân ho ra máu của anh đại khái chỉ có 2 chữ, thải độc. Anh nghẹn lời. Khoan đã, hình như mình hơi quá khỏe mạnh thì phải. Dù có phát hiện ra bệnh móng trọc thì cũng được mà. Ít nhất cũng giải thích được động cơ đến bệnh viện hôm nay. Nghĩ đến chỉ số hắc hóa 99% của Liễu Như Yên, anh chộp lấy cái đèn bàn bên cạnh. Hay là tự cho mình một phát, ít nhất còn có thể tỏ ra đáng thương. Anh vừa nhấc đèn lên, ngoài cửa đã vang lên tiếng giày cao gót của Liễu Như Yên. Anh vội vàng giấu đèn bàn vào trong chăn. Vài giây sau, một bóng hình xinh đẹp đã ở bên cạnh anh. Liễu Như Yên một tay vuốt ve mặt anh. Tay cô ấy đang run, liên tục xác nhận báu vật mình vừa tìm lại được. Mà anh ngơ ngứa nhưng không dám động đậy. Ngón tay ngọc ngà dừng lại trên môi anh. Lần này lực của cô ấy rất nhẹ. Vừa nãy trước khi anh hôn mê, anh thấy ánh mắt Liễu Như Yên đầy đau đớn, dùng sức ấn miệng anh, dường như muốn giúp anh cầm máu. Giọt máu làm bẩn chuỗi Phật châu trị giá hàng triệu trong tay cô ấy. Anh có chút cảm động vì người phụ nữ này. Đột nhiên môi chạm phải thứ gì đó ấm áp. Là Liễu Như Yên hôn tới. Một lúc lâu sau, anh cảm thấy mình sắp ngạt thở. Theo bản năng đưa tay đẩy cô ấy ra. Liễu Như Yên chống người dậy, nhìn chăm chú người đàn ông vừa được mình hôn. Cất lời thì thầm, giọng điệu lại rất bình tĩnh. 2 tháng nay anh Thành đã trốn đi đâu vậy? Anh liếc nhìn chỉ số hắc hóa của cô ấy, 95%. Rất tốt, một con số rất yên tâm. Lần này trả lời, thái độ của anh đã chân thành hơn một chút. Em nhảy xuống không lâu thì được người ta cứu. Hôn mê rất lâu mới tỉnh lại. Nói xong, anh nhìn chăm chăm vào con số trên đầu cô ấy. Tại sao không quay về? Lúc này giả bệnh chắc chắn không được. Thế là anh cụp mắt xuống, tỏ vẻ tủi thân. Em sợ mọi người trách em đã phá hỏng tiệc mừng đỗ đại học của anh trai, nên không dám về. Lý do này nghe có vẻ đáng thương, nhưng cũng hợp tình hợp lý. Bởi vì vài tháng trước, khi cậu chủ thật tổ chức tiệc mừng đỗ đại học trên du thuyền, với thân phận cậu chủ giả, anh vì muốn sửa lại tình tiết đã cố tình phá hoại trong bữa tiệc, bị các nữ chính nhốt trong phòng. Để kiếm điểm, anh liền nhảy biển giá chết trước mặt mọi người. Liễu Như Yên nghe xong liền tha thứ cho anh. Chị sẽ không, cho dù người khác có trách em, có chị ở đây, không ai có thể làm hại em. Anh không nhịn được mà thầm mắng xì. Cứ như thể người nhốt em vào phòng trên du thuyền, không có cô ta vậy. Anh hít sâu một hơi rồi tiếp tục diễn. Nhưng bố mẹ sẽ trách em. Chị biết mà, em hễ phạm lỗi là bị nhốt dưới tầng hầm. Em không muốn quay lại đó nữa. Giọng anh đau buồn. Em đến bệnh viện cũng không phải để tìm chị Hải Nguyệt. Liễu Như Yên nghe thấy cách xưng hô này, chỉ số hắc hóa lên 1%. Anh sững người. Cô nàng này bây giờ tâm trạng dao động lớn vậy sao? Còn nhớ trước đây, khi cùng cô ấy giúp trong một chiếc chăn bông, người phụ nữ này còn chẳng thèm để ý đến anh. Nữ Phật hệ của tôi ơi, sao lại vướng bụi trần thế này? Anh vội đưa tay nhẹ nhàng xoa bàn tay nhỏ của cô ấy. Chị Như Yên, em nhớ chị lắm. Thật không? Thật mà. Anh lập tức ngồi dậy. 2 tháng nay em không lúc nào là không nhớ chị. Chăn trượt khỏi người anh. Liễu Như Yên cúi đầu. Đó là cái gì? Anh cũng cúi đầu xuống. Hai người nhìn chiếc đèn bàn, đồng thời sững sờ. Em vừa thấy nó khá đẹp, nên lấy qua ngắm kỹ một chút. Anh Thành thích đèn bàn à? Vâng, thích ạ. Liễu Như Yên liếc anh một cái, rồi vẫy tay gọi người hầu bưng thuốc tới. Uống hết thuốc đi rồi chị thưởng nó cho em. Anh cạn lời. Mình cần cái đèn bàn rách này làm gì chứ? Sau khi cố gắng uống hết thuốc,
Anh cúi đầu nhìn cái đèn bán rách trong lòng. Nhìn thế nào cũng thấy nó chỉ đáng giá vài đồng. Anh cười hì hì, chị Như Yên, lần sau có thể đổi cách khác thưởng cho em được không? Ví dụ như lấy tiền trả đạp em chẳng hạn. Liễu Như Yên im lặng nhìn thẳng vào anh chớp chớp mắt, chậm chạp nhận ra. Mình hình như vừa nói điều gì đó nhạy cảm. À, hình như em không có ý đó, nhưng trong lòng lại nghĩ, mình là một trai tân, cùng với chị gái, học hỏi một chút cũng không tệ. Nhưng miệng lại tỏ ra vô cùng đứng đắn. Phần thưởng em muốn là cái đó, là tiền đó ạ. Liễu Như Yên không nói gì, chỉ dùng đôi mắt đẹp đầy ẩn ý nhìn anh lúng túng không biết làm sao. May mà người hầu đúng lúc đi vào. Liễu tổng, khách của cô đã đến. Liễu Như Yên đứng dậy, đắp chăn lại cho anh rồi đi gặp khách. Hôm sau, anh bật dậy nhìn ra ngoài cửa sổ. Chính là chị cả bá đạo tổng tài của mình, Giang Thành Tuyết. Xem ra là chị ấy đến đón mình rồi. Giang Thành Tuyết có tính chiếm hữu quá mạnh, thậm chí có chút bệnh hoạn. Tuy nhiên, so với Liễu Như Yên tâm trạng bất ổn hiện tại, Giang Thành Tuyết có vẻ đáng tin hơn. Giọng nói máy móc của hệ thống vang lên. Họ chỉ đang bàn về việc hợp tác dự án. Ngươi không phải nói họ tin ta đến phát điên rồi sao? Sao Giang Thành Tuyết vẫn còn tâm trí bàn công việc? Là nữ cường nhân mà, chỉ cần còn một hơi thở là con phải làm việc. Phải duy trì hình tượng nữ tổng tài bá đạo mà. Anh hoàn toàn cạn lời. Nói cách khác, Giang Thành Tuyết vẫn chưa phát hiện ra sự tồn tại của anh. Vậy thì anh chỉ đánh vô tình xuất hiện thêm lần nữa. Sân trước, phòng trà, Giang Thành Tuyết đang phàn nàn với Liễu Như Yên đang mất tập trung. Liễu đại tiểu thư bị điếc à? Liễu Như Yên hoàn hồn, tôi đang nghĩ về dự án ở Viễn Giao. Thật sao? Giang Thành Tuyết cười như một con cáo nhỏ. Tôi còn tưởng cô đang nhờ anh thành nhà chúng tôi. Ánh mắt cô ấy rơi xuống trên bàn tay đang cầm tách trà của Liễu Như Yên, như thể phát hiện ra điều gì đó thú vị. Chuỗi phạt trào đau rồi, chẳng phải không bao giờ dưới thân sao? Không cẩn thận bị nhuốm màu rồi, thật là hiếm thấy. Giang Thành Tuyết nheo đôi mắt đẹp, còn tay thì sao? Lòng bàn tay Liễu Như Yên quấn một vòng gạc. Chỉ là vết xước nhỏ, đã xử lý rồi, không sao đâu. Thực ra là lúc đó anh đột nhiên nôn ra máu hôn mê. Cô ấy loạng choạng lao đến bên giường mở khóa cho anh. Nhưng phát hiện tay mình cứ run rẩy không ngừng, hoàn toàn không cầm chắc được chìa khóa. Thế là trong lúc cấp bách, cô ấy đã trực tiếp dùng dao đâm vào tay mình, để bản thân bình tĩnh lại. Cho nên chuỗi phạt châu bị nhuốm đỏ không? Chỉ có máu của anh, thì ra là vậy. Chẳng trách hôm nay cô đột nhiên xuất hiện ở bệnh viện tư. Sắc mặt Liễu Như Yên không đổi, dường như không nghe ra sự mỉa mai trong giọng cô ấy. Sau khi hai người nhìn nhau một lát, Giang Thành Tuyết bật cười trước. Bố mẹ tôi định sắp xếp cho anh Thành ở nghĩa trang phía tây thành phố, nhờ có mặt đấy. Khi nghe nói nhà họ Giang đã lấy một ít nước biển, chuẩn bị chôn cất, Liễu Như Yên cảm thấy thật hoang đường. Tro cốt cũng không còn, có cần thiết phải làm vậy không? Hơn nữa không phải cô cũng luôn cho rằng nó chưa chết sao? 2 tháng rồi, nếu còn sống, sao có thể không có chút manh mối nào? Cũng phải cho nó một mái nhà chứ. Nói đến đây, đáy mắt Giang Thành Tuyết lóe lên một tia sắc lạnh. Liễu Như Yên thu hết phản ứng của cô ta vào mắt, cười lạnh một tiếng. Nếu cô cũng đang tức giận, tại sao lúc đầu lại ngăn tôi giết Lâm Hải Nguyệt? Lúc đó, cho cốt sau khi anh giả chết bị đám người Lâm Hải Nguyệt giải xuống biển. Giang Thành Tuyết và Liễu Như Yên đều không đồng ý, tiếc là vẫn chậm một bước. Cuối cùng một chút tro tàn cũng không còn. Liễu Như Yên lúc đó đã cho người bao vây toàn bộ đám người Lâm Hải Nguyệt, không chút nghi ngờ. Nếu sau đó không có sự ngăn cản của Giang Thành Tuyết, Liễu Như Yên nhất định sẽ tiễn họ đi gặp tro cốt của anh. Tôi có gì mà phải tức giận? Giang Thành Tuyết lại mỉm cười điềm nhiên, như thể tia sắc lạnh vừa rồi chỉ là ảo giác của Liễu Như Yên. Xem ra hôm nay không thích hợp để bàn công việc. Tôi về trước đây. Ngày mốt cô nhớ đến. Sau khi ra ngoài, Giang Thành Tuyết chuẩn bị lên xe, như có thần giao cách cảm. Cô quay đầu nhìn về phía tầng cao nhất của nhà họ Liễu, qua cửa sổ sát đất, có thể đoán đó là phòng ngủ của Liễu Như Yên. Kính đã được xử lý, bên ngoài không thể nhìn vào trong, nhưng Giang Thành Tuyết luôn cảm thấy có ánh mắt đang nhìn về phía mình. Cùng lúc đó, trên tầng cao nhất, anh bị Liễu Như Yên ép vào cửa sổ sát đất, chỉ thấy cô ấy cười dịu dàng, nhưng đôi mắt lại đen sâu không thấy đáy. Cô ấy nhẹ nhàng vuốt ve mà anh, nhìn kìa. Anh Thành, chị ta đang nhìn em dưới lầu đấy, chúng ta có nên làm gì đó không? Anh bị cô hoa khối hắc hóa ép vào cửa sổ. Kích thích không anh Thành? Làm chuyện kỳ lạ bị người quen nhìn thấy. 60 giây trước, anh vẫn đang nghiên cứu cách trốn khỏi căn phòng giam cầm. Khi hoàn hồn lại, tiểu ác ma đã quay lại trước mặt anh. Anh Thành, chị Tuyết của em đến rồi kìa. Chưa đợi anh tỏ ra kinh ngạc, Liễu Như Yên đã tiến lên một bước hỏi anh, em có muốn về với chị ta không? Anh sững người, nhận ra đây là cạm bẫy của ác ma, ánh mắt vô tình liếc ra ngoài cửa sổ. Lúc này Giang Thành Tuyết đang ngẩng đầu nhìn thẳng lên. Anh đứng chết tại chỗ, thấy chị ta chưa? Anh không dám lên tiếng. Liễu Như Yên không có dấu hiệu tức giận, thậm chí còn sợ anh không nhìn rõ, dịu dàng chỉ cho anh. Anh Thành nhìn kìa, chị ta cũng đang nhìn chúng ta. Vai anh lạnh đi, bất giác rụt lại, theo bản năng né tránh, lại khiến ánh mắt Liễu Như Yên trở nên u ám. Không đợi anh lên tiếng, cô ấy ngẩng đầu hôn lên cổ anh. Có muốn gọi chị ta quay lại không? Hay là chị mở cửa sổ ra cho chị ta thấy nhé? Không, đừng, anh đầy bản năng sinh tồn. Em không muốn về với chị cả.
Chị Như Yên, em chỉ muốn ở bên cạnh chị thôi. Cuối cùng, anh không còn biết trời đất là gì nữa. Đến tang lễ vào thứ Bảy, anh cũng bị tiểu ác ma dỗ dành đến dự. Cả đời có một lần tham dự tang lễ của chính mình, đúng là một trải nghiệm tồi tệ. Anh vừa cảm thán, vừa tìm kiếm bóng dáng quen thuộc trong đám đông. Bỗng nhiên ánh mắt anh dừng lại ở một người anh Thành. Em đang tìm ai vậy? Liễu Như Yên khoác tay anh. Anh dựa sát vào cô ấy như một phản xạ sinh tồn. Vẻ mặt sợ hãi, em hình như thấy anh trai em. Người con trai đứng ở cửa cách đó không xa. Không phải nam chính thì còn là ai? Hay là em không qua đó nữa nhé? Anh không muốn có bất kỳ liên quan nào với nam chính. Thấy anh do dự, Liễu Như Yên mỉm cười nói, ta đến rồi thì... Giây tiếp theo, anh ưỡn ngực thẳng lưng, chúng ta đi. Quả nhiên là người Trung Quốc, đều không thể chống lại câu thần chú 4 chữ này. Liễu Như Yên với vẻ ngoài thoát tục vừa bước vào. Giang Phàm Kiện đã tiến lại gần. Chị Như Yên. Giang Phàm Kiện vừa mở lời, đã liếc thấy bóng người bên cạnh cô. Người đàn ông đội mũ đen, còn đeo cả khẩu trang đen. Nhìn từ xa không phân biệt được là ai, nhưng khi nhìn thấy chuỗi Phật châu trị giá hàng triệu trên cổ tay đối phương, đồng tử của Phàm Kiện có rút lại. Chị Như Yên, vị tiên sinh này là ai vậy? Giới thượng lưu không ai không biết. Liễu Như Yên mắc chứng sạch sẽ một cách bệnh hoạn, bình thường không cho phép người khác xới lại gần, càng không cho người khác chạm vào đồ riêng của mình. Anh ta nghiến răng nhìn chằm chằm Liễu Như Yên. Nhận thấy phản ứng của Phàm Kiện, anh siết nhẹ cánh tay đang được Liễu Như Yên khoác, cố gắng áp sát vào cô. Anh biết Phàm Kiện thích Liễu Như Yên. Liễu Như Yên bị hành động thân mật của anh làm cho ngẩn người. Một lúc lâu sau mới phản ứng lại, anh vừa nói gì. Hơi thở của Phàm Kiện ngừng lại, anh cố nén khóe miệng đang nhếch lên. Chật chật, thật sảng khoái. Rồi hắng giọng, ghé sát vào tai Liễu Như Yên lặp lại, chị ơi. Anh ta hỏi chị em là ai kìa? Liễu Như Yên mỉm cười, đây là chồng chưa cưới của tôi. Cả hiện trường đều kinh ngạc đến lặng người. Liễu Như Yên không để ý đến Phàm Kiện, kéo anh đang ngây người bên cạnh đi vào. Đầu óc anh trống rỗng. Cô ấy tuyên bố một cách trắng trợn như vậy, không sợ Giang Thành Tuyết và những người khác điều tra ra là ai sao? Anh đương nhiên hy vọng Giang Thành Tuyết sẽ tìm thấy mình, nhưng lại lo lắng. Yên đang ngấm ngầm tính toán điều gì? Chẳng lẽ cô ấy không biết mối quan hệ của mình và Giang Thành Tuyết? Anh ôm một tia hy vọng. Hệ thống dội một gáo nước lạnh. Cô ta chỉ điên, chứ không ngốc. Anh hoàn hồn. Có lẽ cô ấy nghĩ dù Giang Thanh Tuyết có ý đồ với anh, cũng không dám làm gì. Dù sao trên danh nghĩa tôi và cô ta vẫn là chị em. Nếu sau này tôi vẫn chạy trời không khỏi nắng, vẫn không thể thoát khỏi cô ấy. Bước tiếp theo, Liễu Như Yên có phải sẽ sắp xếp cho tôi một thân phận mới, để gia đình sẽ giết chết đôi vợ chồng mới cưới các người, rồi kết hôn với tôi, vắt kiệt tôi cả đời. Hệ thống hiếm khi vang lên bingo. Chúc mừng ký chủ, cuối cùng ngươi cũng đoán trúng kế hoạch của Liễu Như Yên. Vậy nếu mình thật sự đính hôn với cô ta, các nữ chính khác liệu có chết không? Anh chỉ mới tưởng tượng sơ qua hậu quả. Thái dương đã bắt đầu giật đau. Khi đó các nữ chính khác sẽ hoàn toàn hắc hóa, trước khi thế giới sụp đổ. Rồi một người chôn ở phía đông thành phố, một người chôn ở châu Phi. Anh gãi đâu? Đàn bà. Cái giống loài này thật là độc ác. Nhưng tại tang lễ, anh tìm thế nào cũng không thấy Giang Thanh Tuyết. Bên tai không ngừng vang lên tiếng nhà họ Giang và khách khứa nói chuyện. Không ai quan tâm người chết là ai. Anh đứng trong góc lạnh lùng quan sát. Liễu Như Yên im lặng đứng bên cạnh anh, dường như đã sớm đoán được cảnh này. Anh để ý thấy bố mẹ nhà họ Giang nịnh nọt tiến lại chào hỏi Liễu Như Yên. Anh vẻ mặt chán ghét quay đi, em đi vệ sinh một lát. Rời khỏi Liễu Như Yên, anh định tìm một nơi để hít thở. Ở đây có vài phòng nghỉ dành cho khách, chỉ có căn phòng cuối cùng là không khóa cửa. Anh đi tới, nhẹ nhàng đẩy cửa, liền nhìn thấy một bóng người ngược sáng đứng bên cửa sổ. Xin lỗi. Anh không biết ở đây có người. Trong lúc nói, người đối diện đã quay lại. Anh không nhìn rõ người nhưng trợn to mắt. Đây lại là một nữ chính anh từng trêu chọc, bởi vì chỉ số hắc hóa trên đầu đối phương thực sự quá rõ ràng, muốn giả mù cũng khó. Nhưng là ai nhỉ? Chẳng lẽ là tài nữ học thuật Thẩm Thiên Giao? Trong lúc mơ hồ, đối phương đứng dậy đi về phía anh. Anh theo bản năng quay người bỏ chạy. Chết tiệt, bây giờ ngoài Giang Thanh Tuyết và Thẩm Thanh Giao, mấy nữ chính còn lại đều khó đối phó hơn Liễu Như Yên. Anh Thành, phía sau anh vang lên giọng nói quen thuộc. Anh phanh gấp, đâm sầm vào cửa, đau đến hít một hơi lạnh. Giang Thanh Tuyết giữ anh lại, anh đột ngột quay người, nhìn chằm chằm người trước mặt. 1 giây, 3 giây trôi qua, thấy chỉ số hắc hóa của cô sắp đầy. Anh giật mình tỉnh lại. Chị Thanh Tuyết, sao chị biết là em? Em che kín thế này cơ mà. Giang Thanh Tuyết cạn lời nói. Em đến cùng Liễu Như Yên, người mù cũng chú ý đến em. Chị Thanh Tuyết, chị biết em bị nhốt đúng không? Giang Thanh Tuyết nheo đôi mắt hồ ly. Nếu không em nghĩ tại sao chị lại nói với mọi người Giang Tiền Trình đang ở Cảng Thành? Anh kinh ngạc trợn to mắt. Vậy là chị đang đánh lạc hướng những người khác. Liễu Như Yên định dùng dự án hợp tác ở Cảng Thành để giữ chân chị, nhưng cô ta không biết chị đã tránh được người của cô ta và quay về rồi. Giang Thanh Tuyết giúp anh tháo khẩu trang và mũ trên mặt.
Mặc dù 2 ngày trước, Giang Thanh Tuyết đã đoán được anh đang ở nhà Liễu Như Yên, nhưng lúc này thật sự tận mắt nhìn thấy anh, thật sự chạm vào anh, lại là một cảm giác hoàn toàn khác. Trái tim cô nhận ra anh còn trước cả đôi mắt. Giang Thanh Tuyết chính là một con cáo già bày mưu tính kế. Đối tượng mà cô vui vẻ xã giao một giây trước, trong mắt cô, chỉ là một con kiến không đáng kể. Giang Thanh Tuyết không biết anh đang nghĩ gì, cô ấy ôm chầm lấy anh, hít một hơi thật sâu trên lồng ngực anh. Vậy anh Thành vừa rồi tại sao lại chạy? Không muốn gặp chị à? Đương nhiên không phải, thật ra hôm nay em đến là để tìm chị. Thấy chị không có ở đây, em còn tưởng chị Thanh Tuyết vẫn còn giận em. Xin lỗi, lần trước trên du thuyền, em không cố ý phá hỏng tiệc mừng của anh trai đâu. Rốt cuộc là như thế nào? Anh cũng không biết giải thích thế nào. Vì vốn dĩ là cố ý. Nhưng làm sao bây giờ? Anh Thành, Giang Thanh Tuyết thở dài một tiếng. Không cần xin lỗi, em không sao là tốt rồi. Không giống như sự áp bức của Liễu Như Yên. Giang Thanh Tuyết không truy hỏi chuyện trò cốt của anh. Đây cũng là lý do tại sao anh cảm thấy cô ấy dễ đối phó hơn Liễu Như Yên. Anh phối hợp ôm chặt cô vào lòng. Lúc này, có người dừng chân ngoài cửa, anh quay lưng về phía cửa, còn Giang Thanh Tuyết nhẹ nhàng tựa vào vai anh. Đối diện với ánh mắt lạnh lùng, ngoài cửa, cô ấy nhếch mép cười. Giây tiếp theo, cô ấy đột nhiên nhón chân lại gần anh nói, anh Thành. Há miệng ra, vài phút trước, anh vừa rời đi, Liễu Như Yên liền nhận được điện thoại. Giang Thanh Tuyết, người vốn bị cô sắp đặt giữ chân ở cảng thành, đột nhiên mất tích. Liễu Như Yên nhìn về hướng anh rời đi, cau mày. Giang Thanh Tuyết, con cáo già này. Nhưng Liễu Như Yên vừa quay người, Giang Phàm Kiện trước mặt đã chặn đường cô. Em đã đăng ký vào trường kinh đại mà chị từng học. Tuần sau chị có thời gian dẫn em đi tham quan không? Không có thời gian. Giang Phàm Kiện ngẩng đầu, lần đầu tiên thấy người phụ nữ này lộ ra vẻ mặt châm biếm. Tôi thấy chị cả của cậu gần đây rảnh rỗi lắm, chị cả tôi tránh ra. Cơ thể của Khương Phạm Kiện rất dễ hiểu, đại não còn chưa kịp phản ứng, cơ thể đã đi trước một bước nhường đường, mà lúc này bạn đang ôm Giang Thanh Tuyết trong lòng. Nhất thời quên mất quả bom hẹn giờ ở bên ngoài. Giang Thanh Tuyết dịu dàng bảo bạn há miệng, dường như là muốn có một nụ hôn kiểu Pháp. Bạn đang cảm thấy có gì đó không đúng. Giây tiếp theo cánh tay đang ôm bị Giang thứ gì đó cứa phải. Hành động hơi cứng lại, bạn đột nhiên nhớ ra chuỗi Phật châu trên tay. Chết tiệt, suýt thì quên mất Liễu Như Yên. Con tiểu quỷ đó vẫn chưa quay về. Người này không phải lại phát điên rồi chứ? Lỡ như không tìm thấy tôi, phá nát tang lễ của bạn thì phải làm sao? Chỉ nghĩ thôi đã thấy ngạt thở rồi. Trong lúc bạn thất thần, Giang Thanh Tuyết ngẩng đầu hôn lên. Còn chưa chạm tới môi bạn đã bị đẩy ra. Bạn buông tay đang ôm ra. Không đúng. Chị Thanh Tuyết à, diễn biến này không đúng. Em coi chị là chị gái ruột mà. Mạng người quan trọng. Hôn hết cái gì chứ? Nghĩ đến việc ở trong tang lễ của mình, bất chấp tất cả mà hôn chị cả trên danh nghĩa. Chuyện này có vẻ còn kích thích hơn. Cả nhảy đi si câu trên lời còn chưa dứt. Cánh cửa phòng đang hé mở bị người ta đạp tung ra. Cánh cửa đập mạnh vào tường. Bạn bị dọa đến run rẩy. Giang Thanh Tuyết, tao nhã đảo mắt một cái, chậc. Chỉ thiếu một chút nữa thôi. Khi nhìn rõ bóng người ở cửa, bạn có cảm giác da đầu tê dại. Thì ra là Như Yên. Ngược lại Giang Thanh Tuyết, trên mặt vẫn là nụ cười nắm chắc phần thắng. Tôi còn tưởng là người tàn tật nào đó. Tay không tiện, nên phải dùng chân mở cửa. Liễu Như Yên nói với giọng lạnh như băng. Cô gần đây rất rảnh rỗi sao? Giang Thanh Tuyết hừ lạnh một tiếng. Dự án ở Cảng Thành, cô gây cho tôi phiền phức lớn như vậy. Tôi suýt chút nữa là phải qua đêm ở sở cảnh sát rồi. May mà tất cả những điều này đều đáng giá. Bạn không ngờ Liễu Như Yên lại gây chuyện cho Giang Thanh Tuyết nghiêm trọng đến vậy. Bạn cúi đầu nhìn, vừa rồi không hề phát hiện dưới mắt Giang Thanh Tuyết có quầng thâm. Chị cả, chị bao lâu rồi chưa ngủ? Giang Thanh Tuyết ra vẻ trầm tư. Để chị tính xem nào. Lái xe không nghỉ từ Cảng Thành đến Kinh Thị, ước tính thận trọng cũng khoảng 30 tiếng. Giọng bạn cao vút, chị không cần mạng nữa à? Giang Thanh Tuyết cười véo má bạn. Không sao, chỉ một ngày một đêm thôi. Nữ bá đạo quay đầu lại nhìn Liễu Như Yên đối diện. Đến đón anh Thành của chúng ta về nhà, rất đáng. Được rồi, ở bên ngoài cũng chơi mấy ngày rồi. Anh Thành, chúng ta nên về nhà thôi. Tôi thay mặt nhà họ Giang cảm ơn Liễu Tổng. Chúng tôi không thể làm phiền cô mãi được. Màn kịch hay sắp bắt đầu. Bạn kẹt ở giữa vô cùng khó xử. Bạn đương nhiên muốn đi cùng Giang Thanh Tuyết, nhưng bạn không muốn trực tiếp kích nổ của bom. Giá trị hắc hóa của Như Yên. Về nhà, Liễu Như Yên nghe thấy từ này, dường như cảm thấy có chút thú vị. Giang Tiền Trình, cậu muốn về nhà họ Giang à? Bạn theo phản xạ lắc đầu nguẩy nguậy. Bị điên à? Liễu Như Yên rất hài lòng với phản ứng của bạn. Cô ấy chia tay về phía bạn. Lại đây, chúng ta phải về rồi. Đối với suy nghĩ của bạn, Giang Thanh Tuyết trước nay luôn tự biết. Cô ấy lạnh lùng đứng xem, chuẩn bị thưởng thức dáng vẻ thảm hại của Liễu Như Yên. Bạn suy nghĩ một lát, vậy mà lại gật đầu đồng ý. Liễu Như Yên, Giang Thanh Tuyết nhèo mắt lại. Bạn chậm rãi xoay người, lại lén đưa tay ra sau lưng, cho Giang Thanh Tuyết cơ hội giữ mình lại. Một bước, hai bước, mắt thấy khoảng cách với Liễu Như Yên ngày càng gần. Bạn nóng như lửa đốt, mà không thể biểu hiện ra. Giang Thanh Tuyết, chị chết rồi à? Mau động đậy đi chứ. Lẽ nào những lời hay ý đẹp vừa nói đều là lừa tôi sao?
liếc trộm giá trị hắc hóa của Liễu Như Yên. Vẫn giống như trước lúc đến, bạn thầm thở phào nhẹ nhõm, mắt của Liễu Như Yên như dê đa, quét tới quét lui trên người bạn. Bạn không có cách nào truyền tín hiệu cho Giang Thành Tuyết. Ánh mắt của hai người phụ nữ lướt qua bạn dừng lại giữa không trung, những tia lửa vô tình bắn ra từ phía. Nụ cười trên mặt Giang Thành Tuyết thu lại vài phần. Trước khi bạn quay về bên cạnh Liễu Như Yên, cô ấy thấp giọng nói: nhà mà chị nói không phải nhà họ Giang, anh Thành có thể cùng chị đến cảng Thành. Không phải em vẫn luôn muốn đến cảng Victory xem pháo hoa sao? Xin lỗi nhé Như Yên, anh Thành nhà chúng tôi tuổi còn nhỏ ham chơi, mấy ngày nay đã gây phiền phức cho cô rồi. Anh Thành nhà chúng tôi mới 18 tuổi, với mối quan hệ bạn bè bình thường như cô, em ấy cứ ở mãi bên chỗ cô, khó tránh khỏi bị người ngoài gièm pha. Bạn thầm thở phào nhẹ nhõm: chị cả. Cuối cùng chị cũng chịu mở miệng rồi. Vậy cô đưa cậu ấy đi với thân phận gì? Đừng chỉ biết nói những lời cao sang đó. Liễu Như Yên tiến lên kéo thẳng bạn về bên cạnh mình. Với thân phận chị cả tốt của tôi à? Nếu tôi nhớ không lầm, trước khi cậu ấy xảy ra chuyện, cô đã để ba mẹ cô đoạn tuyệt quan hệ với cậu ấy rồi. Bạn sững sờ, nói theo nhiều nghĩa. Giang Thành Tuyết và bạn không phải là chị em. Giang Thành Tuyết trực tiếp phản pháo: cậu ấy ở chỗ tôi bây giờ danh không chính ngôn không thuận, lẽ nào ở chỗ cô thì hợp tình hợp lý. Liễu Như Yên cười khẩy: anh Thành có thể cưới tôi bất cứ lúc nào, tôi là vợ của cậu ấy. Danh chính ngôn thuận chặn miệng mọi người. Lời vừa dứt, bên ngoài cửa đột nhiên truyền đến một tiếng động lớn, như là va phải thứ gì đó. Bạn đang đối diện cửa ra vào, ngước mắt nhìn qua cửa sổ, liền thấy người đang đứng ngoài cửa. Hai tay bịt chặt miệng là Khương Phạm Kiện. Để trốn tránh sự áp bức của 10 bà vợ, bạn đã tổ chức tang lễ giả cho mình. Không ngờ không chỉ bị cô bạn bệnh kiều Thanh Mai Trúc Mã và chị gái Hồ Ly phát hiện, mà cậu chủ thật sự, đứa con của thần may mắn, còn nghe lén các nữ chiến tranh giành bạn lại càng không quan tâm. Khương Phạm Kiện sau khi nghe thấy mọi chuyện liền bỏ chạy, mà lúc này là Liễu Như Yên, nữ thần thanh cao, rõ ràng trong mắt cô ấy vì một người đàn ông mà trở mặt. Hành sáu này không khác gì chó hoang giữ thức ăn, nhưng khi thật sự đến lượt mình, Liễu Như Yên mới phát hiện bản thân vẫn là một tên hề. Người cô ấy thích đang ở ngay trước mặt, sao có thể trơ mắt nhìn bạn đi cùng người phụ nữ khác. Giang Thành Tuyết nắm chặt nắm đấm của mình. Hiếm khi nghe Liễu tổng một lần nói nhiều lời như vậy, nhưng hôm nay tôi không có kiên nhẫn để nghe. Chỉ một động tác, Liễu Như Yên đã hiểu ý đồ của cô ấy. Giang Thành Tuyết ở ngoài đời không hiền lành như bề ngoài, cô ấy sớm đã là đai đen taekwondo rồi. Mặc dù những năm này không ra tay nữa, nhưng không có nghĩa là cô ấy đã quên hết. Liễu Như Yên mặt không đổi sắc: bên ngoài đều là người của tôi không phải để họ cùng cô phân thắng bại ngay tại đây. Nhưng người vừa ở ngoài cửa là Khương Phạm Kiện đúng không? Nếu không muốn làm lớn chuyện, bây giờ cô nên đi giải quyết em trai ruột của mình. Đối với lời của cô ta, Giang Thành Tuyết từ đầu đến cuối như không nghe thấy. Đánh một trận thì đã sao? Đưa người đi. Bất kể dùng thủ đoạn gì, cô ấy không muốn động thủ. Bây giờ không thêm dùng nắm đấm để giải quyết vấn đề, nhưng lúc quan trọng nghĩ kỹ lại, đúng là bạo lực vẫn có thể nhanh chóng đạt được mục đích. Giang Thành Tuyết toát ra cảm giác rằng nếu nói chuyện tử tế, cô không hiểu, thì tiểu thư đây cũng biết chút phó vẽ. Cô ấy nhìn bạn, ra hiệu bằng mắt bảo bạn tránh ra, nhưng ngay khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau, bạn kinh hãi lùi lại nửa bước. Ngược lại còn níu lấy áo khoác của Liễu Như Yên, lông mày Giang Thành Tuyết nhíu chặt lại, giá trị hắc hóa trên đầu từ từ tăng lên một bậc. Cô ấy nhẹ nhàng gọi bạn anh Thành, nhưng lúc này bạn đã không nghe thấy bất kỳ âm thanh nào từ bên ngoài nữa. Bên tai toàn là 2 tháng trước lời mắng nhiếc của Giang phu nhân đối với bạn: đồ không biết xấu hổ, tao đưa mày về nhà là để mày quyến rũ chị cả của mày à? Một cái tát giáng mạnh xuống mặt bạn: quỳ xuống cho tao. Bạn vốn không có ý định cưa cẩm Giang Thành Tuyết. Ngày hôm đó bạn bị nhốt bên ngoài tầng hầm. Giang Thành Tuyết đi ngang qua nghe thấy tiếng kêu cứu của bạn, từ khe cửa nhìn vào bạn. Sau khi thấy bạn giống như một chó con hoảng loạn rơi xuống cống, vì lòng nhân đạo cô ấy đã phá cửa xông vào. Đừng khóc, nói chuyện đàng hoàng. Nhưng đã biết trước tương lai sẽ chết thảm trong tầng hầm. Lúc này bạn chẳng nghe thấy gì cả. Bạn quỳ trên đất níu lấy váy cô ấy. Người phụ nữ bất đắc dĩ cúi xuống dìu bạn dậy. Bạn nắm chặt bàn tay nhỏ ấm áp, cảm nhận được một chút cảm giác an toàn. Lúc đó Giang Thành Tuyết đưa bạn rời khỏi địa ngục. Khi ấy bạn chỉ có ấn tượng tốt với Giang Thành Tuyết, nhưng không có ý định cưa cẩm cô ấy hay các nữ chính khác. Dù sao thì nam phụ trong câu chuyện cầu huyết này phải chết, nhưng lựa chọn chủ động tiếp cận cũng là một lựa chọn không tồi. Thế là bạn đã tỉ mỉ lên kế hoạch một cái chết giả, rời khỏi đám người điên khùng này. Nhưng bạn lại không biết, Giang Thành Tuyết lại không thông qua sự đồng ý của bạn. Quay đầu liền nói với ba mẹ Giang là muốn đưa bạn đến Victorin xem pháo hoa. Không đợi bạn kịp phản ứng, chính là những lời vu khống quyến rũ, chửi rủa và đánh đập. Cũng chính đêm đó, bạn bất chấp bão tố, gần như suy sụp chạy ra khỏi nhà. Trời mưa như chút, bạn cũng không mang theo điện thoại, chỉ có thể chạy loạn không mục đích trong cơn bão. Cuối cùng ngã xuống chiếc xe của Liễu Như Yên. Đó cũng là lần đầu tiên bạn và Liễu Như Yên tiếp xúc riêng trực diện. Cửa sau xe mở ra, người phụ nữ dưới chiếc ông đen từ từ bước đến. Ánh đèn xe chiếu lên mái tóc cô ấy, phủ lên một lớp ánh sáng thần tiên. Bạn quỳ trên mặt đất, mặc cho nước mưa lạnh buốt xối lên cơ thể. Ánh mắt cô ấy nhìn bạn thật sự giống như Quan Âm trong miếu. Trong sự tĩnh lặng lại mang một tia thương xót. Cô ấy không chút lưu luyến quay người bảo trợ lý đưa bạn về nhà.
Bạn định thần lại, từ dưới đất bò dậy níu lấy cô ấy. Không được, tôi không thể quay về. Bạn nghe thấy trợ lý gọi cô ấy là Liễu Tổng. Bạn cũng gọi theo như vậy, cánh tay dính đầy bùn đất, cứ thế đặt lên chiếc váy đắt tiền của cô ấy. Liễu Như Yên mắc bệnh sạch sẽ đã cố nén không phát tác, ánh mắt cô ấy chạm đến vết tát trên mặt bạn. Cuối cùng lạnh lùng nói, vậy thì lên xe, cho nên nói một cách nghiêm túc. Là chính Giang Thanh Tuyết đã đẩy bạn cho Liễu Như Yên. Quay về hiện tại, trên chiếc xe bị Liễu Như Yên đưa về, nghĩ đến việc mình đã bị nam chính định mệnh phát hiện. Bạn quyết định mặc kệ tất cả, vậy thì tới đâu hay tới đó. Thật sự không được thì chết giữa đường. Nói đi cũng phải nói lại, chuyến đi tang lễ lần này cũng không phải không có thu hoạch gì. Ít nhất bạn đã làm rõ được một vài chuyện. Ví dụ như ngoài định vị tình cảm của Giang Thanh Tuyết dành cho bạn, nguồn gốc hoặc ý của ba mẹ Giang đối với bạn trước đây. Còn có lý do tại sao Liễu Như Yên lại nhất quyết đưa bạn đến tham dự tang lễ. Có lẽ là muốn để bạn nhìn rõ bộ mặt thật của nhà họ Giang, để bạn hoàn toàn từ bỏ ý định quay về nhà họ Giang. Ở lại bên cạnh cô ấy thật là tàn nhẫn. Nhưng khi nghĩ đến cái hệ thống chết tiệt kia đã hứa 10 tỷ tiền thưởng, đáy mắt bạn lại gợn lên một tia dao động. Phía bên kia, tang lễ kết thúc, Khương Phạm Kiện đang định tìm ba mẹ để nói ra sự thật thì vai nặng trĩu, quay đầu lại thì thấy Giang Thanh Tuyết đang đứng sau lưng mình. Em trai ngoan, sắc mặt sao lại khó coi vậy? Có phải không khỏe ở đâu không? Mặt Khương Phạm Kiện lập tức tái mét. Cậu ta điên cuồng lắc đầu. Cùng với lực trên vai ngày càng tăng, giọng nói nhẹ nhàng của Giang Thanh Tuyết lại tiếp tục vang lên. Em trai, đến ngồi xe của chị đi. Sau đó cậu ta cảm thấy mình bị nhấc bổng lên. Giây tiếp theo, đã bị ép ngồi vào trong xe thể thao của Giang Thanh Tuyết. Cậu ta biết mình đã phát hiện ra một bí mật kỳ lạ, nhưng chỉ có thể toát mồ hôi nắm chặt dây an toàn. Chị nghe thấy chị gái mình vui vẻ hỏi, vừa rồi ở tang lễ có phải đã thấy chuyện không nên thấy không? Khương Phạm Kiệt im lặng. Người phụ nữ cười khẽ một tiếng, em nhìn nhầm rồi đúng không? Hôm nay không phải là tang lễ của anh ta sao? Khương Phạm Kiện nhỏ giọng giải thích, không có. Em thật sự mà, chị nhìn nhầm rồi. Lần này giọng điệu của người phụ nữ lạnh đi. Giọng nói lạnh lùng khiến Khương Phạm Kiện căng thẳng. Cậu ta nhìn sang, phát hiện nụ cười trên mặt Giang Thanh Tuyết đã hoàn toàn biến mất. Đôi mắt đen tuy tập trung vào con đường phía trước, nhưng khóe mắt lại đầy vẻ lạnh lẽo. Khương Phạm Kiện ra đầu tê dại. Cậu ta không cho rằng Giang Thanh Tuyết sẽ để tâm đến chút quan hệ chị em giữa họ. Em nhìn nhầm rồi. Khương Phạm Kiện thuận theo ý cô ta cho mình một lối thoát. Sắc mặt Giang Thanh Tuyết hơi dịu lại. Vậy chị biết là em trai không khỏe rồi. Không có, em về ngủ một giấc là khỏe thôi. Khương Phạm Kiện sau khi xuống xe, vội vàng chào ba mẹ Giang một tiếng, rồi chạy lên lầu. Trên xe, màn hình điện thoại của Giang Thanh Tuyết sáng lên, là tin nhắn từ người được cử đi. 15 phút trước, xe của Liễu Tổng đã về đến Thành Đô. 10 phút trước, Giang Thiều Gia vẫn ở trên xe, giữa đường không xuống xe. 2 phút trước, Liễu Tổng hình như đã ngủ thiếp đi. Giang Thiều Gia bế Liễu Tổng lên lầu rồi. Chiếc điện thoại bị ném mạnh xuống bàn điều khiển. Ngày hôm sau bạn bị đòi đánh thức. Khi tỉnh lại, bên ngoài trời đã tối hẳn. Bạn đi đến cửa thử mở. Vốn tưởng sẽ bị tiểu quỷ khóa lại, ai ngờ vặn tay nắm cửa lại mở được. Trời tối, đây đúng là một cơ hội tốt để bỏ trốn. Tiếc là bây giờ không phải ban ngày, nơi này lại rất hẻo lánh. Cho dù có chạy ra được bạn cũng không bắt được xe. Hơn nữa bây giờ không có sức để gây chuyện. Có thể khổ ai chứ không thể khổ bản thân mình được. Bạn xuống lầu tìm đồ ăn, vừa hay nghe thấy tiếng nói chuyện trong phòng khách. Sau khi cho cốt của Giả Thiếu Gia bị vứt bỏ, 10 vị nữ chính đồng loạt thác khóa. Để không bị thu hồi 10 tỷ tiền thưởng, bạn chỉ có thể lén lút quay về, thu phục 10 người đẹp điên cuồng này. Không ngờ vừa lộ diện đã bị Liễu Như Yên bệnh kiều nhốt vào phòng tối, còn bị còng chân. Nghe lén được chị cả đai đen của mình đã hạ gục vệ sĩ của Liễu Như Yên, bạn lại quyết định tạm gác chuyện phiền lòng sang một bên, bắt đầu ăn bữa tối xa hoa mà Liễu Như Yên đã chuẩn bị cho mình. Vài phút sau, 10 phụ nữ quen thuộc ngồi xuống đối diện. Bạn thăm dò quan tâm nói, em nghe nói chị cả của em muốn đánh lần sau chị vẫn nên tránh cô ấy đi. Lời vừa dứt, giá trị hắc hóa trên đầu cô ấy giảm xuống một bậc. He he, quả nhiên Liễu Như Yên rất ngạo kiều. Cô ấy đột nhiên lên tiếng, sắp khai giảng rồi. Giấy báo trúng tuyển ở trong thư phòng. Cái gì? Bạn sững sờ. Trước kỳ thi đại học bạn đã giả chết nhảy biển rồi, cũng đâu có điền nguyện vọng. Nhưng với đại tiểu thư nhà quyền thế như Liễu Như Yên, làm chút chuyện mờ ám cũng không có gì lạ. Khi xác định có thể lấy lại tự do, tâm trạng của bạn cực kỳ tốt, nhưng không ngờ ngày trước ngày khai giảng, Liễu Như Yên và giấy báo trúng tuyển đều biến mất. Dầm, bạn đã đập vỡ thư phòng của Liễu Như Yên, tất cả bảo bối trong tủ, còn định chặt hết cây tùng la hán trị giá hàng triệu của cô ấy. Dĩ Vương mồ hôi đầm đìa run rẩy, nhưng chỉ dám chột dạ nói Liễu Như Yên đang ở công ty. Dì ấy mang đến gà rán bạn thích, bạn lại quay đầu đi miễn bàn. Tôi tuyệt thực, ai mà không biết Liễu Như Yên quý trọng sức khỏe của bạn nhất. Dì Vương cắn răng, bên nhà họ Giang đề nghị liên hôn với nhà họ Liễu.
Cho nên đại tiểu thư đã về nhà cũ rồi. Đôi mắt bạn trợn to, cô ấy và Khương Phạm Kiện liên hôn sao? Dì Vương cúi đầu ngầm thừa nhận. Bạn ngây người ngồi tại chỗ, tâm trạng rất lâu không thể bình tĩnh lại. Hồi lâu sau, bạn như mới chấp nhận hiện thực. Từ từ đứng dậy. Lúc đứng lên, thân hình gầy gò của bạn loạng choạng. Bạn mặc đồ ở nhà, giống như một cây dương run rẩy trước gió. Sau đó mất hồn mất vía đi lên lầu. Dì Vương lo lắng không thôi, vội vàng gọi điện cho Liễu Như Yên, bảo cô ấy về an ủi bạn. Liễu Như Yên vừa vào cửa đã thấy phòng khách bừa bộn. Dì Vương lập tức tiến lên báo cáo. Đại tiểu thư, Giang thiếu gia đã khóa cửa rồi, nhưng có thể nghe thấy ở bên trong tiếng nức nở nhỏ. Giây tiếp theo liền ôm chăn bắt đầu cười như điên. Hạnh phúc đến thật quá đột ngột. Ha ha, tôi cuối cùng cũng được giải thoát rồi. Cô ta không thể nào vừa liên hôn với Khương Phạm Kiện, vừa tiếp tục giam cầm tôi được. Ha ha. Mà lúc này, Liễu Như Yên nhíu mày nhẹ nhàng đẩy cửa ra, liền nhìn thấy một khối phồng lên trên giường. Vì khóc nên bờ vai đang quay lưng về phía cô ấy vẫn khẽ run lên. Khi Liễu Như Yên ngồi xuống, sưng hơi lún xuống một góc. Bạn đang xem tiểu thuyết cười đến run người, vội vàng tắt máy đọc sách, ném vào trong chăn. Vừa rồi xem chuyện cầu huyết quá nhập tâm, bạn không hề để ý có người vào. Bạn kéo cao chăn, xoay người lại, chỉ để lộ ra đôi mắt long lanh như cún con, cảnh giác đánh giá người phụ nữ đang ngồi bên giường. Liễu Như Yên thấy dáng vẻ rõ ràng là vừa khóc xong của bạn, muốn giải thích lại không biết bắt đầu từ đâu. Một hồi lâu nhìn nhau, bạn không biết cô ấy định làm gì. Vì xem tiểu thuyết quá lâu, hốc mắt bạn cay cay, không nhịn được lại rụi rụi. Khẽ chớp mắt một cái, một giọt nước mắt lăn xuống, tim Liễu Như Yên thắt lại. Đầu ngón tay lau qua khóe mắt bạn, lúc mở miệng cổ họng nghẹn ngào. Nhà họ Giang đã đề nghị liên hôn, trưởng bối trong nhà tôi cũng hy vọng như vậy. Bạn chớp mắt, lặng lẽ kéo chân cao lên che đi khóe miệng đang điên cuồng nhếch lên. Một đôi mắt im lặng nhìn cô ấy. Tôi vẫn có một chút mong đợi với Liễu Như Yên. Chuyện sau khi kết hôn nuôi trai bao, cô ấy chắc chắn không làm ra được. Nếu phải lựa chọn, tôi chắc chắn sẽ là người bị bỏ rơi. Bạn đã chuẩn bị sẵn sàng, ta đến lúc thử thách diễn xuất rồi, Giang Tiên Trình. Bạn không ngừng tự cổ vũ trong lòng. Lát nữa nhất định phải khóc ra, ánh mắt nhất định phải đúng chỗ, cảm xúc phải thật trọn vẹn. Chỉ nghe Liễu Như Yên nói một câu khổ khóc. Tôi đồng ý rồi, bạn biết đã đến lúc rồi. Chuẩn bị tốt cảm xúc, từ từ cúi đầu, không sao đâu. Chị Như Yên, em có thể hiểu mà. Chị và anh trai em môn đang hộ đối, đúng là một cặp trời sinh. Cảm xúc không ngừng dâng lên, bạn đã bắt đầu nghẹn ngào. Là em không nên ôm ấp vào tưởng. Chị ơi, sau này chúng ta vẫn là đừng. Liễu Như Yên kịp thời ngắt lời, liên hôn không phải với Khương Phạm Kiện, là với em. Lời thoại đến bên miệng bạn, cứng ngắc bị chặn lại. Này cô nói gì vậy? Hu hu chị ơi, chị không cần an ủi em. Thế này không được đâu ạ. Bạn kích động vẫy tay từ chối. Em biết thật ra chị cũng có cảm tình với anh trai em. Liễu Như Yên không cần nghĩ đã trực tiếp phủ nhận. Em không tin, nhân cơ hội này lật lại chuyện cũ với cô ấy. Chị không còn lừa em nữa, chị ngay cả chén lưu ly mà em thích nhất cũng tặng cho anh trai em rồi. Lần này đến lượt Liễu Như Yên đầy dấu chấm hỏi. Cái gì cơ? Anh Thành, em đây là hoàn toàn oan uổng người tốt. Cô ấy hơi nhíu lại, dường như mới nhớ ra. Cái đó chỉ là bị tôi không cẩn thận làm vỡ thôi. Sự thật đúng là như vậy. Cái gọi là tín vật định tình mà Khương Phạm Kiện nhận được chỉ là cố ý để chọc tức bạn, nhưng bạn vẫn bĩu môi, vẻ mặt vô cùng thất vọng. Liễu Như Yên vô tình vô dụng trước mặt người khác hoàn toàn luống cuống. Cô ấy lắp bắp giải thích. Đồ vật mà Khương Phạm Kiện đã chạm qua, tôi ngay lập tức đã tiêu hủy rồi. Tôi không thích cậu ta, tôi chỉ thích em. Lời cô ấy vừa dứt, bầu không khí trong phòng đột nhiên trở nên yên tĩnh. Bạn với bộ não đang đình trệ, theo phản xạ hỏi lại, chị nói gì cơ? Liễu Như Yên lần này không lắp bắp nữa, gương mặt nhỏ nhắn vốn lạnh lùng, từ từ nhuốm một màu hồng xinh đẹp. Từng chữ nói, chị thích em nhất, chị chỉ thích em thôi. Trong đầu bạn toàn là lời tỏ tình đột ngột của Liễu Như Yên. Trước đó, Liễu Như Yên chưa từng nói những lời tương tự như chị thích em. Theo bạn thấy, hai người chỉ dừng lại ở giai đoạn mập mờ, hoàn toàn chưa từng ở bên nhau. Vì Liễu Như Yên chưa từng nói thẳng với bạn, cô ấy chưa bao giờ đích thân thừa nhận rằng cô ấy thích bạn. Liễu Như Yên thấy bạn vẫn còn ngây ra, tiếp tục nhẹ nhàng nói, người liên hôn là chị, đồng ý là vì em vẫn là thiếu gia nhà họ Giang. Chị cân nhắc là em, chứ không phải muốn liên hôn với Khương Phạm Kiện. Suy nghĩ của bạn rối bời, mất cả kiểm soát biểu cảm. Xuống ăn chút gì được không? Cô ấy nắm lấy tay bạn, giọng điệu đã dịu đi, như đang dỗ dành bạn. Giấy báo trúng tuyển của em đâu? Mặc dù vẫn chưa hiểu rõ mọi chuyện đã phát triển đến bước này như thế nào, nhưng bạn không quên việc chính. Ăn xong chị đưa cho. Tối hôm đó bạn ngủ đều ôm giấy báo, chỉ sợ Liễu Như Yên nửa đêm phát điên xé mất giấy báo của bạn. Sáng sớm hôm sau, Liễu Như Yên đưa bạn đến trường. Bạn từ chối cô ấy, khiến cô ấy mất mặt. Liễu Như Yên chau mày, luôn cảm thấy bạn có cảm giác như một kẻ tối vắt chanh bỏ vỏ. Bạn có lẽ cũng nghĩ đến điều đó, cúi đầu hôn mạnh lên má cô ấy một cái. Chụt một tiếng, dỗ dành thành công.
Bạn nhanh chóng kết bạn với 3 người bạn cùng phòng. Ngày hôm sau, 4 người hẹn nhau đi ăn trưa ở nhà ăn. Lúc xếp hàng, vài bạn bị bạn cùng phòng chọc một cái. Anh Thành, mau nhìn kìa, hướng 2 giờ có chị gái xinh đẹp. Bạn đang phân vân không biết ăn gì, là cơm trứng sốt cà chua, hay là cơm khoai tây xé sợi đây, thật là đau đầu. Bạn chỉ một lòng nghĩ đến việc ăn cơm, nhưng khi quay đầu nhìn món ăn, lại chạm phải một ánh mắt lạnh lùng. Bạn nhận ra, hơi thở ngưng lại, vội vàng quay đầu đi, đội mạnh chiếc mũ trong tay lên đầu, tạo nghiệp à. Quả nhiên là đói đến mụ mị đầu óc rồi, nếu không sao bạn lại thấy được vị tổ tông đó. Lâm Nặc không phải nên đi du học rồi sao? Vượt biên về à? Bạn cơm cũng không ăn nữa, tìm một cái cớ rồi chuồn đi ngay. Bạn vừa đi đến góc rẽ lối thoát hiểm, một bàn tay như vòi bạch tuộc của ác quỷ từ từ vươn ra, chặn trước mặt bạn. Bạn nhắm mắt lại, lòng như cho nguội. Bạn học ơi, bạn làm rơi đồ này. Khoan đã, giọng nói này không phải của Lâm Nặc. Bạn ngẩng đầu, bạn làm rơi đồ này. Bạn thấy trong bàn tay nhỏ đang chặn trước mặt mình, đang cầm một chiếc thẻ ăn, nhìn gương mặt quen thuộc trước mắt. Bạn thắc mắc tại sao người trước mặt, giọng nói lại có vẻ không giống Lâm Nặc trong trí nhớ. Nhưng ánh mắt bạn lướt qua xương quai xanh của đối phương, có một nốt ruồi nhỏ. Đây không phải Lâm Nặc thì là ai chứ? Bạn kéo vành mũ rất thấp, không dám nhìn thẳng vào cô ấy. Lâm Nặc chắc là chưa nhận ra mình đâu nhỉ? Nếu không sao cô ấy có thể bình tĩnh đưa thẻ ăn cho mình như vậy. Theo tính cách của cô ấy thì đã sớm nổi trận lôi đình, nhảy dựng lên rồi. Nhận lấy thẻ ăn, bạn nặn ra một tiếng cảm ơn từ sâu trong cổ họng. Nghiêng người, bạn vòng qua cô ấy để đi ra ngoài. Một chân vừa bước ra, cái bóng bên cạnh khẽ động. Bên ngoài trời mưa rồi, tôi đưa cậu đi. Cô ấy ông, nghiêng người gọi bạn. Giang Tiền Trình. Bạn đứng sững lại, cúi đầu liếc nhìn thẻ ăn trong tay, đồng thời cũng sờ thấy thẻ ăn của mình vẫn còn trong túi, hoàn toàn không bị mất. Bạn lặng lẽ từ bỏ việc giãy giụa, đường hoàng nhìn giá trị hắc hóa trên đầu cô ấy. Quả nhiên lại tăng rồi, còn cao hơn lúc bạn xếp hàng ở nhà ăn, chỉ thoáng nhìn thấy. Đã lên đến 98% rồi. Cẩn trọng lời nói. Phải cẩn trọng lời nói. Giang Tiền Chính hít một hơi thật sâu, nở một nụ cười rạng rỡ, chủ động lên tiếng. Lâm Nham, thì ra thật sự là cậu à, tớ còn tưởng cậu đi du học rồi chứ. Lời còn chưa dứt, bạn tận mắt thấy đối phương, chỉ số trên đầu đột ngột tăng lên một bậc. Chết tiệt, bây giờ chào hỏi cũng không được sao? Cô gái trẻ tuổi cầm chắc ông, mắt nhìn thẳng về phía trước, gương mặt vẫn bình tĩnh. Nhưng bạn luôn cảm thấy có gì đó kỳ lạ. Trong lòng bạn mơ hồ có một suy đoán táo bạo. Đi được một đoạn bạn mới phát hiện không phải đường về ký túc xá. Cô gái trả lời, đi ăn cơm. Bạn sợ cô ấy kéo đầy giá trị hắc hóa rồi cho nổ tung trái đất, nên đành đi theo. Ở bên kia đường đối diện tìm một quán mì không cần xếp hàng. Trong bữa ăn, người đối diện không hề động đũa. Suốt quá trình, đôi đồng tử đen láy đó đều dán chặt vào người bạn. Hồi lâu sau, đối phương cuối cùng cũng hỏi, bây giờ cậu sống ở đâu? Sao vừa mở miệng đã là câu hỏi thì sống ở trường chứ đâu? Bên nhà họ Giang còn chưa biết tớ về đâu. Bạn ngẩng đầu nhìn cô ấy, cậu không tò mò chút nào tại sao tớ vẫn còn sống à? Tớ có tò mò, sống là được rồi. Cô ấy chỉ sợ chớp mắt một cái bạn sẽ biến mất. Bạn ngạc nhiên qua, Lâm Nham, 2 tháng không gặp cậu thật sự trưởng thành hơn nhiều rồi. Giống như chị của cậu. Giọng nói đột ngột dừng lại. Sao không nói nữa? Cô gái mặt không biểu cảm nhìn bạn, giống hệt sự yên tĩnh trước cơn bão. Bạn hít một hơi lạnh. Cái miệng này của bạn, lần này là dẫm phải mìn của Lâm Nham rồi. Bạn hối hận nắm chặt tay, cúi đầu thật thấp, cố gắng độn thổ rời đi. 1 giây, 1 phút, 2 phút, thật yên tĩnh. Bạn nhắm mắt thắc mắc. Thế giới này sao vẫn chưa bị hắc hóa? Nữ chính sụp đổ chứ? Không ăn nữa à? Cùng lúc đó người đối diện cuối cùng cũng cầm đũa lên. Đũa nhẹ nhàng chạm vào đĩa tạo ra tiếng động nhỏ có kiểm soát. Nghe thấy tiếng động, bạn nhìn về phía đĩa của mình. Trên đó có một miếng cá đã được gỡ xương. Bạn rất thích ăn cá, nhưng cả hai thế giới đều chưa từng có ai chu đáo gỡ xương cá cho bạn như vậy. Cảm ơn cậu nhiều. Định thần lại, bạn lại cẩn thận nhìn chỉ số trên đầu đối phương. Con số 99% nổi bật không biết từ lúc nào đã giảm xuống còn 97%. Bữa cơm này bạn ăn mà lòng dạ không yên. Trên đường về, bạn vẫn luôn tìm cách muốn nhìn kỹ nốt ruồi trên cổ Lâm Nham. Thấy sắp đến dưới lầu ký túc xá, bạn cắn răng giả vờ trẹo chân ngã xuống. Ái da, cô gái bên cạnh vội vàng đến gần cúi xuống. Bạn không màng mặt đau, nhanh chóng ngẩng đầu nhìn cổ cô ấy, một chấm đen nhỏ. Nhìn xa giống như nốt ruồi, nhìn gần hình như vẫn là nốt ruồi. Sao có thể? Bạn túm lấy cổ áo cô ấy kéo sang hai bên, cố gắng nhìn kỹ hơn. Bạn hoàn toàn quên mất hai người đang ở đâu. Dáng vẻ này của bạn có khác gì giở trò lưu manh giữa thanh thiên bạch nhật. Chỉ là cô gái bị bạn giở trò lưu manh, ngoài khuôn mặt nhỏ đỏ bừng, lại không hề giãy giụa, còn lo lắng một tay đỡ eo bạn. Mặc cho bạn làm càn. Làm gì vậy? Giọng nói lạnh lùng trùng khớp với trong trí nhớ. Tim bạn giật thót một cái, không cam tâm đưa tay ra sờ nốt ruồi đó. Lại bị cô ấy nắm chặt tay. Đừng quậy nữa, mọi người đang nhìn. Giọng cô ấy bất lực, nhưng nếu nghe kỹ lại xen lẫn một chút cưng chiều, không giống như từ chối. Bạn dừng lại,
Ánh mắt phức tạp nhìn Lâm Nham. Không, đây không phải Lâm Nặc. Lâm Nặc sẽ không quan tâm bây giờ đang ở đâu. Chỉ mong bạn giở trò lưu manh với Nếu cô không ấy. phải Lâm Nặc, vậy người mang gương mặt giống hệt Lâm Nặc này chỉ có thể là chị gái song sinh của Lâm Nặc. Lâm Nham, bốn mắt nhìn nhau, đôi mắt phượng của cô gái hơi cụp xuống. Sương mù tan đi, bạn cuối cùng cũng hiểu ra tại sao giá trị hắc hóa của cô ấy lại biến động. Tăng lên là vì bạn nhận nhầm cô ấy thành em gái Lâm Nặc. Giảm xuống là vì bạn nhắc đến cô ấy với tư cách là chị gái. Bạn đã nói mà, ngay từ đầu đã cảm thấy có gì đó không đúng. Cặp song sinh nhà họ Lâm có ngoại hình cực kỳ giống nhau. Đến mẹ ruột cũng phải ngẩn người 3 giây, không phân biệt được chị em. Ký túc xá nam nữ ở gần nhau. Lâm Nặc từ nhà ăn trở về, từ xa đã thấy chị mình và một bạn nam ôm nhau. Cô ấy ngạc nhiên không khép được miệng. Chị, chỉ một chữ. Bạn vậy mà lại nghe ra được sự kinh ngạc trong giọng đối phương, nghi hoặc và còn có một chút vui mừng. Không cần nhìn, đối phương chắc chắn là Lâm Nặc. Tiếng gọi này thành công đánh thức người trong mộng. Bạn vốn định để Lâm Nham ra, lại bị bàn tay trên eo ấn ngược trở lại. Lúc này bạn không thể để Lâm Nặc phát hiện ra mình. Nếu không thì thật sự là tu la chàng rồi. Bạn đành phải vùi mặt vào lòng Lâm Nham, bất đắc dĩ níu lấy váy cô ấy. Khoảng cách này, thậm chí có thể do tiếng tim đập như sấm của cô ấy dường như còn đang tăng tốc. Lâm Nham cũng không muốn em gái nhận ra bạn. Không phải là lo lắng về cái gọi là tu la chàng, chỉ đơn thuần là không muốn. Đừng động. Lâm Nham thì thầm bên tai bạn. Cô ấy ôm chặt người trong lòng, với một tư thế chiếm hữu tuyệt đối, lướt qua bạn, nhìn thẳng vào Lâm Nặc sau lưng bạn. Chị ơi, vị này là ai vậy? Lâm Nặc tiến lên 2 bước, hóng chuyện. Không đợi hai người nói, Lâm Nặc tự mình tiếp lời. Đây là anh rể của em. Em gái ngốc, bạn vùi đầu sâu hơn. Chuyện này không liên quan đến tớ đâu nhé. Là Lâm Nham tự mình nhất quyết gọi như vậy. Hai người ở bên nhau từ khi nào vậy? Em về trước đi. Lâm Nham trực tiếp đổi người. Lâm Nặc suy nghĩ một chút, quyết định không làm phiền chị và anh rể thân mật nữa. Quay người khoác vài bạn cùng phòng đồng đồng về ký túc xá. Đợi lát nữa sẽ tra hỏi Lâm Nham. Lâm Nặc rời đi không lâu, bạn cũng trốn mất. Lâm Nham không giữ bạn lại, đợi bóng bạn khuất hẳn, cô ấy mới về phòng. Trong phòng, Lâm Nặc nghe thấy từ trên giường ngồi dậy. Nhanh vậy đã về rồi, sao không ở với anh rể thêm một lúc? Lâm Nham ngồi xuống, nghĩ đến gì đó lại ngẩng đầu nhìn đối diện. Tâm trạng của em có vẻ còn tốt hơn cả chị. Đó là đương nhiên rồi. Lâm Nặc cười. Trước đây cô chưa từng nghĩ người cứng đầu như chị mình một ngày nào đó cũng sẽ thay lòng đổi dạ. Em thật sự mừng cho chị đó. Chị, cuối cùng chị cũng thoát ra được rồi. Em còn tưởng chị định vì Giang Tiền Trình mà ở vậy cả đời chứ. Lâm Nham chỉ cười nhẹ rồi đi tắm, hoàn toàn không cho đám đông hóng chuyện chút thời gian nào. Lâm Nặc thì đôi mắt sâu thẳm trong veo, răng trắng cắn chặt môi đỏ, đến khi thấy đau mới buông ra. Trong lòng vui mừng, như vậy anh ấy là của riêng mình rồi. Cô ấy một mình cười ngạo nghễ, khi mọi người đều nghĩ cho cốt đã được giải xuống biển. Lâm Nặc đã sớm tráo cho cốt đi. Cho cốt của anh ấy đang ở chỗ cô ấy. Một tuần tiếp theo bạn khá may mắn, đều không gặp lại Lâm Nặc. Ngày đầu tiên khai giảng, Liễu Như Yên đã tặng bạn một chiếc điện thoại mới. Bạn dùng tài khoản phụ kết bạn WeChat với Lâm Nham. Buổi tối bạn vừa từ chối lời mời ăn tối của Lâm Nham thì nhận được điện thoại của Liễu Như Yên gọi đến. Điện thoại của bạn để trên bàn tiệc, ghi chú dành 3 chữ lớn vị hôn thê. Bạn cùng phòng bên cạnh liền nhìn thấy. Anh Thành, cậu có vị hôn thê rồi à? Mí mắt bạn giật mạnh một cái, cười cầm điện thoại lên. Không phải, là bạn thân của tớ trêu đùa thôi, ha ha. Không biết đổi ghi chú từ lúc nào, tớ ra ngoài nghe điện thoại chút. Bạn vội vàng đi ra khỏi phòng riêng, đi đến cuối hành lang mới dám bắt máy. Giọng điệu lập tức trở nên dịu dàng. Chị Như Yên, chị nghỉ ngơi chưa ạ? Đầu dây bên kia truyền đến giọng nói lạnh lùng của Liễu Như Yên. Chưa ạ, bạn cùng phòng em sinh nhật, bọn em vẫn đang ăn ở ngoài. Bên kia, ghế sau chiếc rông đến rau xi. Người phụ nữ nhìn định vị trên một chiếc điện thoại khác. Sự lạnh lẽo trong mắt từ từ tan đi, giọng điệu cũng dịu đi một chút. Khi nào xong, chị cho người đến đón các em. Không cần phiền vậy đâu ạ, ở đây bắt taxi cũng rất tiện. Bọn em cùng nhau về là được. Bạn nhìn ra ngoài cửa sổ, vừa hóng gió vừa than thở với cô ấy. Hôm nay thật sự rất nóng rất mệt. Nếu không phải lý do em nghĩ ra bị người khác dùng mất, em đã xin nghỉ rồi. Đáng ghét, chị sẽ đi nói với lãnh đạo trường một tiếng. Em về nhà nghỉ ngơi. Đợi kỳ quân sự kết thúc rồi đến lớp. Giọng điệu của Liễu Như Yên mang theo sự cưng chiều không cho phép từ chối. Nghe câu đầu bạn vội vàng gật đầu. Chỉ là nửa câu sau của Liễu Như Yên khiến khóe miệng vừa nhếch lên của bạn nhanh chóng duỗi thẳng. Đừng mà, em chỉ nói bừa thôi. Thật sự mà bị cô ấy đón về, lần sau có được đến trường đi học không? Lại là một ẩn số. Kỳ quân sự và bị Liễu Như Yên, kẻ điên này, chọn một trong hai. Tôi vẫn chọn cái trước đi. Ít nhất sẽ không chết người. Bạn cắn răng tìm một cái cớ từ chối. Em cảm thấy trải nghiệm như vậy cả đời chỉ có một lần, không tham gia thì thật quá đáng tiếc. Đừng cố chấp. Mặc dù bác sĩ nói sức khỏe của em không sao, nhưng lần trước không có dấu hiệu báo trước mà nôn ra máu. Liễu Như Yên vẫn còn sợ hãi.
Người chết đi sống lại, chị không hy vọng thấy em xảy ra chuyện nữa. Bạn hối hận vì đã than thở với cô ấy. Vội vàng chuyển chủ đề, không nói nữa, bạn cùng phòng gọi em rồi. Bạn vội vàng cúp máy. Xoay người dựa vào bệ cửa sổ, ánh mắt cúi xuống, đôi tay cầm điện thoại, cố gắng bình ổn tâm trạng. Vài đôi chân nhỏ nhắn lọt vào tầm mắt. Giọng bạn hơi ngập ngừng, phân ra một chút chú ý, ngẩng mắt nhìn qua, đối diện là mấy cô gái. Nhìn tuổi tác cũng tương đương bạn nhưng ai cũng nóng bỏng. Khụ, cổ họng không thoải mái, bạn vội vàng che giấu trạng thái lúc nãy khi nói chuyện điện thoại với Liễu Như Yên. Người phụ nữ đầu dây bên kia dường như nhận ra điều gì hỏi đó. Thêm một câu, bạn cho qua rồi cúp máy. Nếu không phải nhớ ra mình đang nói chuyện với quả bom hẹn giờ này, bạn đã sớm huýt sáo một tiếng rồi. Nhưng cho đến khi điện thoại cúp, mấy cô gái đối diện vẫn chưa đi. Ngược lại còn nhìn chằm chằm vào bạn, ánh mắt oán hận mà thâm tình này. Nếu không phải trên đầu họ đều không hiển thị giá trị hắc hóa, bạn suýt nữa tưởng họ cũng đến tìm bạn đòi nợ. Bạn hoàn toàn không có ấn tượng, đành phải hỏi hệ thống trong lòng, họ là ai vậy? Là nhân vật phụ mới mà cậu sắp xếp à? Hệ thống, cậu quá công nhận sức hấp dẫn của tôi rồi đấy. Tốt thì tốt, nhưng một lúc đến 4 người có phải hơi nhiều không? Gần đây tôi bị các chị gái hành hạ, thật sự không còn sức lực. Cậu bảo họ xếp hàng trước đi, tôi nghỉ ngơi một chút rồi sẽ tìm họ tấn công. Bạn thầm tính toán trong lòng. Hệ thống câm nín, nợ tình của chính ngươi thì liên quan gì đến ta? Bạn lẩm bẩm trong lòng, vậy sao? Sao tôi không có chút ấn tượng nào? Nhưng miệng lại lịch sự hỏi. Mấy chị gái tìm tôi có việc gì không? Video đến đây là hết. Mọi người nhớ like và sub để mình có động lực làm video.